Will the Sangha with great virtue, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma will to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cùng thính đại đức tận tình, vì đức pháp hội gặp nhất thiết chúng sinh, tình chuyên diệu pháp luân giao đạo như há liêu sanh thoát tư ly khổ đạc lạc tốt chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Sa Đàn Tô Sư Chế Đô Ye Ở La Hờ Đi Sa Miao Sam Phù Tô Xế. Nam mô Tát Đắc Tha Tô Già Đa Gia A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang shen shen wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo yin jie wen de shou zhi yan jie ru lai shen shu. All Buddhas and Bodhisattvas, Rainbow Shenhua, Venerable Sanghas, and all good knowing advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Sát, Sư Phụ Sang Thần, ở vị sân chia rần, ở vị sang chư sư, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Điền Hoa, quý thầy cố và quý thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is the 18th of October, 2015. We are in Rosemead, California, to continue discussing the Heart Sutra. We're currently on slide 170. 170. Okay, talking about emptiness. Nói về cái không. Okay. There again, the concept in Buddhism is production and destruction, or arisal or destruction. Cái quan niệm Phật giáo mình là do nêu ra quý vị nhớ đến cái sinh và cái diệt. Whatever is produced will be destroyed. Cái gì nó sinh ra nó phải bị hủy hoại. Okay? Nothing remains forever. Không có gì mà nó thường trực cả. Okay? The things are in a constant state of change. Và mọi vật nó đang thay đổi. Okay? And that's the fundamental aspect of life. Cái đó là cái cuộc sống nó như vậy. Therein lies the concept of duality. Bởi vậy mới gọi là cái thuyết của nhị nguyên. Okay? Nhà Phật có thuyết nhị nguyên. In Buddhism, there's a concept of duality. Duality is everything is defined by its opposite. Trên đạo Phật á, cái nhị nguyên á, là có nghĩa là tất cả mọi sự là nó dựa trên cái đối tượng nó để nó tồn tại. Everything exists only because thanks to its opposite. That's what duality means. What duality in Chinese? I don't know. 二元。二元。二元性。Okay. I wait for you.
所以这里讲说一切所有的东西都是有生有灭的，是二元，然后也是有二元性。If whatever produced will be destroyed, there's nothing you can do about it. 只要是生出来的，就是最后是会灭。So once it's born, it will go through change until it dies. 只要它生了，它就会改变到它，直到它灭为止，消失为止。Okay? Any questions about it? And that's duality means because of that nature, that's why everything is defined by its opposite. 所以二元性就是说，所有的东西都有正反两面。Okay? So love is defined as the opposite, as the absence of hate. Chẳng hạn như tình yêu là cái sự vắng mặt của cái sự hận thù. 所以爱就是没有恨的另外一面。Đồng ý là không đồng ý? No? No? You disagree? Yeah. Okay, all right. So why is that all of us are so attached to things? And somehow in our mind we refuse, we only attach to one single snapshot and don't look at the change. Tại sao tâm chúng ta luôn luôn chụp vào một cái hình ảnh đầu tiên là có mà không có thay đổi, một giờ không thấy sự thay đổi. 所以为什么我们都那么的执着于事情的最初的一面，就甚至它改变了，我们还是执着于原来的那一面。Yes or no? Yes, sir. Well, you get a bit older, Khi mà lớn tuổi, lớn già tuổi, lớn tuổi thì bắt đầu thấy cái sự thay đổi. 他说你年纪大了以后，你就很难看到他的改变。Older people now are not attached to the initial perception, the initial impression. I've seen it change so many times. Change, see it grow, see it fly, and see it disintegrate little by little. You start saying it's even small changes. So is it fair to say then is that the older people, they've been disappointed too often, therefore they begin to pay attention? Maybe. Yes or no? You could say that. Thầy hỏi là tại sao người lớn tuổi mới bắt đầu để ý, người trẻ không để ý. Ông nói là lớn tuổi bắt đầu thấy nó thay đổi. Thầy nói có thể tại vì người lớn tuổi bị thất vọng nhiều lần khi nó thay đổi, mình rất thất vọng, thành ra mình bắt đầu mới nhớ là. 他说年纪越大就看到越多的改变，所以慢慢的就不会执着于那些改变。He also says, Zero Senchu also says that actually when you get even older, when you're beyond 50, you're like 90 or 100, then you also realize you can't change things. That's the second lesson. 那贤慈师也说，当你在年纪更大一點的時候，你就會發現說你沒有辦法改變任何事情。Okay. Ông thầy cũng nhắc lại là cái người lớn. Hi Tom, you back? We had a good lunch today. You should. Is there any leftovers? I eat too much. Too much. So do I.
ông thầy hiền trì ông nhắc lại trường hợp quý vị cũng nghe không có rõ. Khi mà lớn tuổi đó, nó có hai cái chuyện, cái lý do thứ nhì mà quý vị nhớ được cái sự thay đổi là tại vì mình khoảng chừng 90 tuổi 100 tuổi rồi, quý vị đây mình bất lực, mình không thể đổi nó được, mình muốn cũng không được nữa. Okay. Anyway, and that's why wiser people are aware of this duality principle. Thành những cái người mà có trí huệ đó, người ta thấy được cái nhị nguyên này. Okay, they realize that things are only make sense, only exist because of the presence of its opposite, its direct opposite. It's supported by its direct opposite. Cái nhị nguyên rất là hay là tại vì mọi sự đó nó chỉ tồn tại nhờ cái sự đối tượng nó đùi nó lên. Yes? Yes. So the question is, if you accept that reality, then you realize that change is inevitable. Okay. Thành ra nếu quý vị chấp nhận được cái đó thì quý vị thấy cái sự thay đổi là không có thể miễn cưỡng, không có thể kháng cự lại được. Okay. So disappointment is inevitable. Yes. Disappointment is inevitable. Thành ra cái sự thất vọng nó sẽ xảy ra, không cách nào mà tránh được hết. Yes or no? 所以他说，如果你知道说事情是一定会改变的话，你就知道说，会失望是一定的，是不可避免的。Inevitable. Thank you. Inevitable. This is my living dictionary. Thank you. Okay. Yes, Vicky. I was just going to, if I could share an example. My son recently got married, and they took beautiful photographs. Yes. And when you look at the photographs of the young people in the wedding party, they are so vibrant, and they look so. They're good-looking kids, but it's more than that to me because I'm so old. Yeah. You know, I'm blase. Yes, you've been there. Yes. And when I look at it, you just see, you see their youth, you see their happiness, and you see, I feel I'm not where they are. It's so obvious. And then when you look at the pictures of the parents, you can really see the big difference. You know? So it's just like what you said about one supports the other. So with us being on the other end, it supports their youth in a way. Yeah. Chẳng hạn như cô này cô kể chuyện là mấy cái hình mà đám cưới đó, lúc còn cái tụi trẻ thấy nó súng, nó tràn đầy nhựa sống. Còn mình lớn tuổi hơn thì mình thấy không có hứng thú như trước, mà thấy người già người ta còn yếu, không có đủ sức mà vui cười như là người trẻ. So the older you get, the less excited you become about the wedding. That's sad. Oh my God. Now we know. We don't want to invite old people anymore. Thế như vậy mời mấy người già tới đám cưới là không nên mời đó. Alright, anything else? Có ý kiến gì khác không? Yes. So it says, so young people are more attached. Absolutely. Okay. Cái đó là cái người trẻ, người ta bị cái Đức Phật gọi là bị say đó. She says then the young people are more excited. I said, oh, absolutely. That's what the Buddha called drunkenness of youth. Okay, the young people are drunk by youth. How do you say that? 所以他说年轻人是比较执着的。
因为他们是比较年轻，所以佛说 by the youth. 他们是bị cái tuổi trẻ làm say mê. 沉醉在他们的年轻里面。Okay. Anything else? So the question remains what to do. Mình biết sao bây giờ? Okay. This knowledge helps you become less attached. Biết như vậy thì bớt chấp trước, bớt bám víu. For example, when you're younger, you're attached to form. Okay. Lúc trẻ còn thích sắc, thích cái đẹp. Okay, you know the beauty doesn't last forever. Cái đẹp nó không có tồn tại lâu. Okay. 你就帮助你比较能够不执着，因为比如说你年轻的时候，你会执着于这个色、形色。And speaking of beauty and old age, nói về cái đẹp là cái tuổi già. Okay, cái đẹp của trẻ với tuổi già. You know Manjushri. Manjushri, this is one of the early stories I was told by a monk. Đây là thầy nhớ câu chuyện lại mà một cái vị hòa thượng dạy cho thầy. He says, look at me. He says, you know Manjushri, don't you? Ngài nói là con có biết văn thủ sư là ông biết văn thủ sư là Bồ Tát đó. Yes, 所以讲到这个形色，讲到文殊师利菩萨。Bodhisattva of great wisdom. Văn thủ sư là Bồ Tát là Bồ Tát đệ nhất về trí huệ. 所以就说文殊师利菩萨有最大的智慧。With the Mahayana venerate him as Bodhisattva, right? That rides the lion. Okay, ngài là người cởi cái tượng con sư tử. Okay, and he's the wisest of all the bodhisattvas under Shakyamuni Buddha. Thì ngài Văn Thủ Sư là Bồ Tát đệ nhất về trí huệ. 释迦佛弟子下面最有智慧 He goes 的。 around throughout the universe. Ngài đi khắp tất cả cái pháp giới này, teaching people about wisdom, teaching people how to acquire practical wisdom. Ngài đi khắp mọi phương để mà dạy chúng sanh cách mà phát triển cái智慧bát nhã. 所以他到法界各处是教大家如何有智慧。 Biết ngài bắt đầu là sao? He refused to get married. Ngài không chịu cưới vợ, không chịu lập gia đình. By being the only boy in a rich family, tại vì con trai độc thân, con trai duy nhất trong nhà. So his parents forced him to get married to a lady of equal status and wealth. Thành ra kiếm một người cô vợ môn đăng hộ đối để mà gả cho ông. 当他年轻的时候，他不愿意结婚，但是因为他是唯一的儿子，所以这个他的父母逼他一定要跟一个门当户对的女子结婚。So when after the wedding ceremony, khi mà làm lễ kết hôn rồi, he's very happy, such a happy event, everyone's happy. Kết hôn là rất là hứng thú. Okay, and especially when they took the veil off the brides and look at his wife, so wow, nice. Thì cởi cái khăn đỏ cô che cái mặt bà vợ đó, cô hôn bà vợ, nhìn mặt vợ có hồn, lại thích đẹp quá. Okay, and so he's very happy. Oh, I'm glad I got married. Ông rất là có lý, mình cưới vợ có lý. Okay, and then 所以新婚当天以后，他非常开心，尤其是他看到他的新娘子很漂亮。And the tradition is that then they turn over to the grandparents to bow to them. Cặp vợ chồng theo cái truyền thống quay về cái ông tổ bà tổ để mà bái lễ tông đường. Thì nhìn thấy cái mặt bà gì đó, bà cố. So he looked at his grandmother's face. It's all wrinkled and no teeth. Nhìn mặt bà này, người ta không có răng thì xuống, mà mặt thì rất là khùng vô. Okay, he looked at her and looked at his wife,
Ông nhìn thấy mặt bà cố, xong nhìn vợ, and then he dawned on him and said, in future my wife will look just like her, my grandmother, and all excitement vanished. Ông thấy nhìn mặt bà cố, và bà nhìn rất tỉnh, nói trong tương lai vợ tôi cũng sẽ xuống và cũng hốt như vậy. Okay. I know because I have a 95-year-old come visit us every now and then. Tại có bà cụ 95 tuổi tới gặp bà cụ hoài. So it reminds me. So all excitement vanished, and so they got on the he brought his wife back to home. On the way back, he said, "Stop. Okay, I need to go to see Mr. Bush." I mean, the Bushes, not Mr. Bush, President Bush. Ông trong cái đường dẫn vợ về nhà đó, thì ông ngừng lại để tôi đi tiêu tiền cái đó. Ông vào, ông đứng sẵn ông chạy vào rừng đi tiểu, chạy thẳng túc luôn. And he left the home life. And so he went into the bushes and he went straight, never stopped. And he became a left-home person, cultivated and became a great bodhisattva. Nhờ như vậy trở thành đại Bồ Tát. 所以当他们要拜那个祖父母的时候，他看到他的祖母就是年纪很老，然后脸上都是这个皱纹，所以他马上他的那个就整个，然后再看看他的新娘子，他马上就兴趣他就消失了，然后再回去路上迎娶。后来结束回家的路上以后，他就说停止，他就叫那个轿子停下来，然后他就说他要离开，结果就直接离开了，回去出家了，再也没有回去，最后成为了这个大菩萨。Okay, so the point here is that nothing ever remains the same. Phải nói là không có cái gì mà nó tồn tại, nó luôn luôn tồn tại. So what to do then? The question then was Sienker asked, and có thầy Hiền Khả thầy hỏi là bây giờ làm sao bây giờ? If you do not want change, you do not want death. Nếu quý vị không muốn thay đổi, không muốn chết, thì what you need to do? You need to make sure that there's no production. Thì quý vị không có sinh. Phải có sinh thì phải có diệt. Nếu không có sinh thì không thể nào mà có sự thay đổi. So if there's no production, there's no change, there's no death. So that's the principle behind the concept of emptiness. Là cái đó là cái quan niệm của cái không. Okay? Meaning that if you are not produced, then there's nothing at all. Nếu không có cái gì sinh ra thì không có gì tất cả. 所以你不想要改变的话呢，就等于是你不想要事情会最后灭，所以你就不想要不要有生。Nếu không có sinh thì không có diệt. Okay? If there's no production, there's no duality. Nếu không có sinh thì không có nhị nguyên. So the only thing that ever remains constant in this universe is something that is unborn, unproduced. Thành trong cái vũ trụ này, cái duy nhất mà nó không thay đổi, nó không có bị diệt, nó không có chết, là cái mà nó không sinh. So what is that is not born? Cái gì nó không sinh đấy? What is it? Your Buddha nature is not born. It's not produced. Cái Phật tính của vị nó không sinh, nó không diệt. 所以什么是不生的呢？ Not produced, not destroyed. 也不灭的，就是你的佛性。It's not defiled, not pure. Nó không có bất tịnh, nó cũng không có tịnh. 不垢不净。That's right. Nên nó không có tăng, nó không có giảm. They neither increase nor diminish. 不增不减。Okay, so far so good. That is the concept of Buddha nature. Cái đó là cái Phật tính của quý vị. 这就是你的佛性。So, for example, the non-Buddhist religions like the Catholics or the Hindus and so on,
They say, they proclaim, they teach us about permanence, right? Như ngoài cái tôn giáo, ngoài Phật giáo, họ nói là họ dạy về cái thường. Okay? For example, they say they claim that you go and be with God forever, eternally. Họ nói họ tới quý vị trở sinh về cái cõi thượng đế, nó thường cửu. Okay? There's no such thing. Nó thiệt sự không có như vậy. It's not true. Because where does God come from? Phật, tại vì sao vậy? Tại thượng đế từ đâu tới? Where does Vishnu come from? Mấy thần bên Ấn Độ từ đâu mà sinh ra? 所以像其他的宗教说，你去最后你会去跟主在一起，当你走的时候，所以其实是不正确的。If you practice those religions and you aspire to be born there, aren't you being produced to that realm? Based on that principle, you'll be destroyed from that realm. You cannot be there forever. It's not possible. Okay? Thành ra theo cái quan niệm họ, cái vị sinh về cõi thượng đế, cõi trời ấy, thì cái vị sinh về đó là cái sinh thì phải có diệt, không thể nào ở đó luôn thường trực được. Thành cái vị thấy cái quan niệm mà thường trực nó không theo cái tôn giáo, ngoài Phật giáo, nó không có lý. It goes against the principle of production, destruction in Buddhism. Yes or no? 所以你修行这个宗教，最后会升于天堂，其实是有升的这个过程，所以它不会是永久的。Any questions about that? Có ai có thắc mắc gì về chuyện này không? How do you apply it to your daily life? Cuộc sống quý vị sao? Cái quan niệm nó quan trọng gì với cuộc sống của quý vị? 那这个观念怎么运用到日常生活中呢？ For example, you sit there and this thought of anger arises. Sang khi vị ngồi đây, bỗng nhiên cái tư tưởng sân hận nó nổi lên. It arises. 假设你坐在那边，这个嗔念升起了。Okay? That's production. Cái đó là cái sinh. 那就是生。 What do you do? Làm gì bây giờ? 那是该怎么办呢？ Someone says, sit in full lotus. That's the idea. 就是盘坐。Cái sân hận nó nổi lên đó, thì nó tự động nó sẽ chết. Mình không cần làm gì hết. When the thought of anger arises, the thought of disappointment arises, it will have to die by itself. Mình không cần làm gì hết, nó phải chết. I repeat for you. When it arises, it will have to die by itself. It's nothing, it has no choice but die by itself. Nó tự động nó phải chết, nó không cách nào nó tồn tại được. It cannot last forever. 所以当你有这样的念头产生的话，它最终就是会消失的。 Because whatever produced must be destroyed. 因为只要有生，它就有灭。 Okay? The reason that is still your anger persists, cái lý do mà cái giận quý vị nó vẫn kéo dài ra from one last more than 3 hours, 4 hours, 3 days, 3 weeks, 3 months, 3 years, 3 lifetimes. Như cái cơn giận quý vị nó kéo dài 3 giờ đồng hồ, 3 ngày, 3 tuần, 3 tháng, 3 năm, 3 đời. Okay? Why is that? 这个嗔念一直持续3天、3年、3个世纪，为什么呢？ Because you act upon it. Tại vì quý vị có cái hành động giận nên thành làm cái gì với cái cơn giận đó. 因为你将它付诸 You 于 act 行 upon 动。 your thought of anger. Quý vị làm khi mà giận, làm một cái chuyện vì cái tư tưởng giận đó. And that's why you adding fuel to that anger. Vì vậy quý vị tạo thêm, duy trì cái cơn giận.
所以你一直在这 If 个 you don't do anything 怒 about 火 it, 上加 about 油。 anger, it will die a lot quicker. Tự động khi không làm gì hết thì cơn giận tự động nó sẽ chết lẹ hơn nhiều. 你如果不想它的话，不加油的话，那个怒火会很快就熄灭。Questions? The problem is once you know it, that if you want to deal with anger, then when you realize you're angry, don't act upon it. Thành ra quý vị biết một khi quý vị biết mình giận đó, ok, thì mình đừng có làm gì hết. Mình biết mình đang giận, mình không làm gì hết. When you realize you're angry, don't do anything. That's all. 所以重点是，当你觉得你知道你生气的时候，你不做任何事情。Because that's a better way. That way your anger dies a lot quicker, the quickest. Làm như vậy cơn giận quý vị nó dập tắt lẹ nhất. 所以你的怒火会比较快的消灭。Okay? Yes. Someone had a question. Yes. By doing nothing, meaning don't have a thoughts about. Can you give an example of doing nothing? I don't know. It's just a theory. Because once I'm angry, it feels much better when when I do something. Sự thật, câu hỏi xin cho ví dụ, tôi nói sự thật khi mà mình giận, thì lúc mà làm gì chứ giận nó hả dạ thì thấy sung sướng hơn nhiều. The Vietnamese call it hả dạ, right? Đánh cho nó hả dạ. We beat you up so that we feel better. Không làm gì nữa sao? What does it mean to you? Don't do anything. The first thing you refrain from doing is reacting with your body. Tập là đừng có đùng đẩy cái thân. Don't act with your body. Đừng có làm gì hết với cái thân mình hết. Giống như Việt Nam có gọi là dần cá mà chém thớt rồi đó. 就是防止你身体上有反应。 Okay. Đừng có hành động với cái thân thể, đừng có hành động với cái thân của mình. Don't act with your mouth. Đừng có tạo nghiệp với cái miệng mình. Don't yell at your husband. Đừng có mắng chồng. 比如说你的嘴巴不去骂人， okay? 不做出任何反，不说出任何话。 Okay? And finally, 不要威胁你的先生，用言语威胁。 Okay, finally, don't create mind karma. Đừng có tạo cái ý nghiệp. 最后不要有这个意念，不要造意业。 Okay, what is mind karma? I don't know. I never had that problem. You see it? So, sao? Thầy, theo ý con á, mỗi khi giận con buồn quá con lội bộ ra chợ mua đồ ăn. Mua cái quên giận, mua đồ về ăn cái quên giận. She says the way she deals with it is that once she's upset, she would, she didn't ask anyone to drive her. She walks to the market, and then go buy something to eat, and then it calms her down. So he says she walked away from it because otherwise it aggravates her to stay home. 他说他一旦生气的时候 And she said it really very effective method for her. 他不请任何，他就走路到市场去买东西吃，然后因为在家里面会太生气，然后慢慢就忘记。对。What do you think? Cái gì nghĩ sao? You think that Buddhism was only theory? The Buddha taught you about these things because there's a way to deal with it. Because he teaches us a better way to deal with it. Quý vị nghĩ là cái Phật Pháp, cái Đại Thừa mình chỉ là lý thuyết thôi hả?
Đức Phật nói những cái chuyện này á, tại vì Đức Phật dạy cái việc cái phương pháp để mà đối trị cái đó nó hữu hiệu hơn cái vị thường. So according to this is what Jin Xiang, what she described is very commonplace. This is what people do. The people who are smart, they walk away from it. Okay? Thành ra cái cô Tư Hương mới nói là cái người mà người ta khôn ngoan á, khi biết mình giận rồi á, okay, thay vì mình sát là cà đó, mình bỏ mình đi. Instead of engaging a battle and picking a fight, you walk away from it, right? That's older people's wisdom. Cái đó là cái kinh nghiệm của người lớn tuổi. Am I correct? I'm speaking for a lot of old people here. Thầy đang nói đại diện cho rất nhiều người lớn tuổi, nói cho cái gì. We older people know better. Okay, when the best way is to walk away from it. Okay, cái vị mà tốt nhất là cái vị né là tốt nhất, mình chịu thua. Okay, you yield. That's very wise. Cái đó rất là khôn ngoan. Okay, you what do you do? So what's the advantage? Là như vậy, you don't create body karmas. Quý vị không tạo thân nghiệp, right? You're not adding body karmas. Quý vị không tạo cái nghiệp. You're not fighting, right? Fighting is body karmas. Đấu là cái thân nghiệp. You're not creating mouth karma. Không tạo cái khẩu nghiệp. Right? You're not insulting people. You're not provoking people. What about mind karma? Nhưng đều cái tâm nghiệp thì sao? Jenny. 所以师父说，你离开的话，你就是身口意都不会造 As 业。 Jenny is walking away, walk on away 身 to 口 market. 至少身口不会造业。 I'm gonna make her pay. Cái cô Jenny mà cô mà giận một cái cô đi chợ, thì cái tâm cô đang nghĩ mà đang mưu tính toán làm sao để mà trừng trị cái con nhỏ này, right? 对不对？不是是就关照，就不要随着这个念头再下去。譬如他在生气的时候想了什么话，你就关照，或者是你有起了什么起心动念的时候，你就看着那个念头，念头就不见了。你不要跟着那个念头再继续再下去。She's speaking with in theory only. You see, 那是理论上。是理论上说的 ，okay? The truth of the matter is when you engage, when someone upsets you, makes you angry, naturally you create mind karma. Correct or not? 事实上，你只要一生气的时候，你的脑筋里面马上就开始造业了，你马上就有恶念。 Mình giận là tại vì cái ý cái gì đó là nổi khùng rồi. Am I correct? So Jin Xiang, she may be walking away, so she's not creating body karmas, mouth karma, but she's creating mind karmas, isn't she? Mặc dù mình không tạo thân nghiệp, khẩu nghiệp, nhưng mình đang tạo ý nghiệp, có đúng không? Đi mua đồ ăn thì ra đang ngồi đang nghĩ trời ơi nó là vô lý, cái đồ ác, cái đồ quỷ, phải không? Có đúng không? 清香虽然离开，他的身口没有造业，但是他的意念是在造业。 Mắng chửi bới người ta có không? Phải không? 因为他心里面还是在骂那个人。 Cảm giác buồn. 你因为心里面会想要骂那个人，所以你才会一直生气。Then she said she only feels sad. I say in that case she's really not angry yet. Như vậy thực sự chưa giận. 他说他只是感觉很难过。师父说，但是那表示你还不够生气。你只要那个嗔念一起，真的很生气，你就想要惩罚你的对手，不是吗？ Right? You see, this is what's so typical of normal, ordinary people. When you're angry, you think of punishing that person. 这就是一般人做的事情。 Okay? And yet, you can't even face it. You don't even realize it. 你只要一生气，你就想要怎么样打击對方。 You deny it. 但是你们都不承认。 Nhưng cái việc thiệt sự giận sẽ muốn trừng trị nó. Có phải không Quang ơi? Phải trừng trị, không trừng trị không được.
Nếu quý vị không muốn trừng trị là quý vị thực sự không có giận. If you don't have the thought of retaliation, the thought of punishing someone, then you're not angry yet. Yes or no? It comes so quickly. Cái tư tưởng nó khởi lên rất là lẹ. It's so fast. Yes or no? I am like that. I don't know about you. 那个 When I 念 get 头来 very 得非 angry, 常快， that's 对不 how I 对？ behave internally. I say, you pay. That's it. I remember you. Nó nhớ thù hoài. Yes? Jenny, 同意不同意? Jenny is like the 所以 same. 就需要修，就是这样子。 Okay? Làm sao mà giải quyết được bây giờ? How do you resolve it? 要怎么解决呢？ How do you resolve it? Running away, okay, is not necessarily the best way to resolve it. Mình bỏ mà đi, cái ý nghiệp đó nó khó giải quyết vậy. Tại mình che lấp, mình giấu. The problem with walking away is that you are denying, you are denying the existence of your mind karma. Quý vị không dám nhìn lại cái ý nghiệp của mình. 所以离开的代表你并没有正面的面对你的意念。 Yes or no? Đồng ý là không đồng ý? Yes. Master, you also, if you're walking away, you're trying to also control yourself so you don't act out and do something wrong or Right. say something. Right. That's the advantage of walking away. Yes. Yeah. But in fact, when you walk away like that, okay, you're still creating a lot of mind karma. It's much easier to create mind karma. Then what to do? Don't walk away. The Buddhists do not walk away. Người hiểu Phật pháp không có bỏ đi. 他说，同时 Agree, disagree. 离开也是可以帮助你不要去 Anyone agrees with me? 做 You 不 don't 对 walk 的 away. 事 I 情 don't agree with that. không bỏ đi. 那该怎么 I'm the 办？ only one. 师父就说，所以当你生气的时候，不要离开。 The best way to resolve your mind karma is when you're angry is not to walk away. 所以能够解决你所造的这个嗔念的业是当下不要离开。 Okay? You sit there and you look at how ugly you really become when you're upset. 你在 The 那 kind 边 of person you really are 看 when 自 you're 己 upset. 在当下是变成 Quý vị 多么 lúc đó 多么 ngồi 的 nhìn 丑陋。 những cái tư tưởng mà xấu xa, nhỏ nhen của mình. I want you to look at your petty thoughts, your evil thoughts when you're angry. Mình mới thấy được mình thiệt sự ra sao. You're looking at your real self. 所以在当下，你 Yes? 看自己的恶念跟你的这个所有的嗔念。 Cô Hồng không đồng ý. Hồng sẽ I don't want to do that. Nó tại vì cái tư tưởng mình không kềm chế được con người mình, cho nên dù mình có ngồi đó mình cũng không kềm chế được sức nóng của mình. Mình bỏ đi rồi. She disagrees. Oh, how lovely. Cái cô này có gan thiệt á. Dám cãi lộn với thầy. She dares contradict me. She says, it doesn't work because if I am angry, I cannot control myself. I really am unable to control myself. We're talking real anger. Cái đó mới thiệt sự. 他不同意，他说如果他真的生气的时候，他是没办法控制他自己 She's 的。 talking about real anger. Cái đó cái lửa này, lửa hận, sân hận nó thiệt sự. 所以这讲的就是他真的是生气。 Yes, sir. By not walking away and staying while you're angry, are you developing patience within yourself, understanding yourself? You're discovering how ugly you really are. Yeah, well, the patience that you're maintaining.
Forget about patience. I want you to look at how ugly you become when you're angry. Okay? One of the hardest things is to look at your ugliness. How ugly you really are. You confront your own ugliness. Tại cái gì đầu tiên hết á, Hồng à, cái lý do mà con không bỏ đi á là con ngồi đó con giận như vậy, con sôi như vậy, như nước sôi không núi lửa như nó phun lên như vậy. It's like boiling water. It's like a volcano erupting. Okay, you see that and see how ugly you are. Thấy con người nó gớm dễ sợ. Nhưng mà cái chiến tranh nó sẽ xảy ra nếu trường hợp And she says, I don't care. I want to engage. Muốn đấu. Okay. Then how we did? There's a Buddhist term for a person like her. cái người có bị 他说，当他真的生气的时候，他是没办法的，他一定要nhập chữa. It's called 他一定要做一些事情，他没办法控制他自己的，一定要骂的。She says there's no way for her to yield. There's no way for her to let go. There's no way for her not to punish people. That is 修罗，cái đó là người Atula đó. 他说这是阿修罗的表现，因为他没办法。Temple has so many asuras. tại sao cái chùa này toàn Atula không à? 他没办法静下来，一定要打击对方。说这里有很多很多阿修罗在这个道场。It's amazing. As asura is a kind of human kind of being that loves to fight. Okay, they live to fight. Okay, once they see a fight, they cannot tear themselves away from it. That's an asura. Okay? The Buddha is wonderful. He describes such people. He said, have you seen people like that? You look at one. If I get into a fight, I cannot. I can't stay away. I love it. Okay? It's that it's the excitement. Okay? Yes or no? Có ai như vậy không? Not Jenny. Jenny is gentle. And that's why you should know better than pick a fight with Hồng. Với vậy cái việc cô đừng chọc cô Hồng giận. You know better when you pick a fight, when you make an asura upset, you're gonna lose. Tại cái việc chọc một người Atula nổi giận lên, cái việc chắc chắn là bị lỗ đầu. 所以师父说，你如果跟阿修罗吵架的话，你是会输的。他们非常喜欢跟你吵。Okay. So in case like asuras like Hồng, she would walk away. Thành đối với con cô Hồng thì cô bỏ đi phải không? Lúc mà giận thì bỏ đi hay là đấm người ta một cái trước khi bỏ đi? Con phải bỏ rồi, nhưng mà trong cái tâm của con sẽ cảm thấy rất là nặng nề. Điều trước khi mà bỏ đi có đấm người ta một cái nè. I asked her, when you so upset before you walk away, do you then, punch her first before you walk away? She says yes. Không đá để mình đánh mà họ, tại vì chưa chắc những cái đánh đó mình giải quyết được vấn đề, chưa chắc. Nhưng điều thầy nói Hồng nghe, lúc mà Hồng giận như vậy, trước khi đấm người ta đó, lấy cái gương nhìn cái mặt mình đi, gớm dễ sợ. I'm telling Hồng that when she's upset and she's about to hit someone, or after she hits someone, punches someone, look at herself in the mirror, see how ugly she is. Mình con người khác, lúc mình giận con người mình khác. You become so ugly. Cái mặt mình nó xấu dễ sợ. Thường ngày mặt mình đẹp. Normally we look so nice, handsome and nice looking. But soon you that upset, boy, you look at her like you look at the demon. Tôi nhìn vào mặt nhìn con quỷ, nhìn con ma vậy đó. Yes or no? I know from experience. Trong cái gớm dễ sợ lắm.
you are so ugly. Okay? And I submit to you that until you through your ugliness, you will not drop it. Yes. That's true. Yeah, that's true. Okay. Tại vì quý vị không chịu nhìn cái xấu của mình khi mình giận đó, nên quý vị cứ nuôi cái giận hoài. I submit to you that it's because you refuse to look at how ugly, because you don't dare look at how ugly you really are when you're angry. That's why you continue to indulge in anger. 师父说，因为你们没有看到你自己最丑陋的那一面，当你在争的时候，所以你还是会继续跟人家争，跟人家吵架。Cái cô Tân Hương kể cái chuyện cách cô đối phó cái giận đó là chỉ cách đối phó một cái giận mà nhẹ thôi. This is how old people, they do not allow anger to build up to the point where they lose control. They walk away before it happens. Cái người lớn tuổi ta khôn lắm. Ta khi người ta biết giận rồi, ta biết rút lui trước khi mà cái giận nó quá trớn, có đúng không? Chứ còn khi mà cô mà bị giận quá trớn rồi là lúc đó là khỏi nói, đó là khỏi nói chi chợ, lúc đó là ăn chơi đó nhau, ăn chịu nhau. I submit to you, once you reach a point of no return, you engage, you will not be able to walk away. Okay? And it doesn't matter what level, you learn to stand there and instead of looking outside, you look inside. Phật Pháp mình á, okay, là cái gì đừng có nhìn người ta, lúc mình giận đừng có nhìn người ta. Thầy đừng dạy cái gì nhìn vào cái xấu của mình. You look at yourself, you don't look at others. 所以师父说，不管是哪一种程度， the opponent, you're still indulging in anger. quý vị nhìn ra là tại cái vị muốn 你在当下要看你自己，而不是看别人。 còn nếu quý vị nhìn vào mình đó, nhìn cái xấu của mình là quý vị sẽ bỏ cái giận nó lại. Look at how ugly you become. 你一直在看对方，你表示 You're not yourself anymore. 你还在跟他争。 That's how you can drop the anger a lot quicker. 你如果能看到自己的丑陋的一面，你就可以放下你的嗔念快一点。 It's not theory, Jenny. You have to look at how ugly you become. 这是理论。 That's why you become ashamed. You say, I. 你要看到你这个多丑陋，在你生气的时候，所以你才能够放下那个嗔念。 You indulge in the anger until you see how bad it is. How bad it is for you. Quý vị không bỏ nó đâu, tại vì quý vị không thấy được cái xấu xa của mình. Yes or no? And that's how you kill anger at its roots. Thành như vậy là quý vị dẹp cái lửa giận từ ở trong ra. 这就是你怎样可以铲除这个嗔的根源。 That's why you deal with anger. You don't produce anger because once you see how ugly it is, you will get rid of it. 因为你一旦看到它的丑陋面， Quicker get rid of it. 你就比较容易把它铲除。 Thấy cái xấu xa của mình thì mình gạt bỏ cái lửa lần cái lửa giận của mình nó lè hơn nhiều. Thay vì mình bỏ đi, instead of walking away, we stand there, we face our ugliness. Mình thấy cái xấu xa của mình. Nhìn vào gương đi, mình thấy mặt mình nó gớm dễ sợ. Chăng. And now and then naturally cô Hồng sẽ bỗng nhiên cảm thấy phát cái lòng từ bi cho chồng của mình. Then of course Hồng will then develop compassion for her poor husband. Thầy ơi, con xin ngồi mông cho nên không có cái đó. She says, no problem, I'm single. That's why I never got married. Vì giận như vậy không nên lập gia đình. I'm pushing it. Oh yes. When you're that angry, you should not get married.
Yes? Yes, sir. So Buddhism, okay? The Buddha teaches you to look at yourself. What happens to you? Cái Phật Pháp mình nó biết để mình nhìn tới mình. Tại sao mình như vậy? Mình thấy được cái xấu rồi mình mới bỏ được. You cannot get rid of it until you see how undesirable it is. The reason is to hang on to your anger because you think it's so cool. Quý vị thích giận là tại vì quý vị nghĩ là đáng giận, là hay. Quý vị không thấy cái hại của nó. You fail to see how bad it is. Yes or no? 因为你还没有看到它多不好，所以你还是会And that's how in Buddhism we achieve the non-production. Cái Phật giáo mình tạo cái vô sinh bằng cách đó. 你要看到它的不好，你才会放下你的嗔念。这就是最后佛教所谓的不生。By uprooting the root cause of that arisal. 所以你要能够不生的话，就是要能够把它连根拔除。Yes or no? Questions? It's not theory. It's only theory when you read on slide 171. Cái tấm 171. It says the principle of non-duality. Nothing is produced, nothing is destroyed. But the sutra does not tell you how to not produce. Okay? Cái lý thuyết nói là nó không sanh không diệt. Okay? Như được cái lý thuyết cái sách kinh nó không nói cái việc làm cách nào để không sanh. The sutra does not teach you how to not produce, to have non-production. This is what bothers me when I study the sutras. Cái này là cái mà thầy thắc mắc, rất là thắc mắc khi mà đọc kinh. I says, okay, I don't want production, but how do I not produce? Ai cũng biết rằng theo lý thuyết là mình không muốn sinh, mình không muốn sinh cái giận lên, right? Phải không con ơi? Except for cô Hồng, except for Hồng here, everyone is today here today do not want to be angry, right? Yes or no? Trừ cô Hồng thôi, không ai muốn giận phải không? Yes? Okay. Không muốn giận là phải bóc cái gốc của cái giận mình ra. If you want to have no anger, you have to get rid of all the root causes of your anger. 所以 Yes or no? 你如果想要不生气的话，你要把这个生气的根拔除。Just like taking care of the lawn. You don't want those weeds, you have to take them out by the roots because you cut them, okay, they keep on growing. Giống như cỏ vậy, phải nhổ tận gốc, không thể nào mà để mà cắt một cái nó tiếp tục nó mọc lên, đúng không? Phải nhổ lấy cái gốc nó ra. Same thing. You want to have non-production, you have to destroy the causes of production.ในPhật pháp mình, quý vị muốn không sanh đó, là phải diệt cái chủng tử mà nó sanh ra mới không sanh được. And that's the proper Dharma. Đó là chánh pháp. Cái chánh pháp là để quý vị biết mà làm, chúng ta biết thì mình biết. The proper Dharma is the Dharma that teaches you what to do. 所以这才是正法，正法是教你如何做，怎么做，而不是理论。Questions? Ai thắc mắc gì không? So, in order for us to understand the concept of emptiness, to attain the state of emptiness, thành ra quý vị muốn hiểu cái không, muốn đạt được cái không, you have to spot the root causes of your production. Thì quý vị phải nhổ cái gốc của cái sinh đó. Meaning that, nói cách khác là quý vị phải biết cái nguyên nhân của cái tham của quý vị. In other words, you have to look at the root cause of your greed.
the root cause of your anger, cái nguyên nhân của cái sân hận của mình. The root cause of your stupidity, cái nguồn gốc của cái vô minh của mình. If you get rid of those things, those root causes, then you attain non-duality. Cái việc làm như vậy được, cái việc được nhất nguyên。所以你要看这个你的贪的根源、跟嗔的根源、跟痴的根源。你如果能够把它们都拔除的话，你就可以得到non-duality， 不二。Lúc đó quý vị sẽ thấy cái Phật tánh quý vị. Then you see the Buddha nature. 那你就可以看到佛性。Yes. Questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. Vậy tại sao mình diệt được cái không vậy thầy? Cái không nó bao đa quá làm sao mình diệt không được? Mình diệt cái từ mình diệt một cái giống như là cái sân cỏ, nó có loại cỏ khác nhau. Con không thích loại nào con lấy con bút kéo nó từng cái như vậy. Thành bởi vì cần tu lâu năm vì vậy, không thể nào có gì nó làm lẹ được, cái nó không thể có được. Mình phải nhổ từng cái. Nhưng mà con kể con người ta chắc có thể không nằm được cái tận đường cái không luôn đâu. She says, she asked two questions. She asked, then it seems like it's a lot of stuff. It's not possible. How can you do it? And I said, you have to do it one at a time. 他说听起来是不太可能的，太难了。师父说要一步一步慢慢的做。Một khi rồi mà con hiểu rồi thì bỗng nhiên con không cần nhổ từng cái, con biết nhổ một loạt luôn. Có cái phương pháp nhổ một loạt luôn. What happened is she asking, I'm glad that she asked this question. Câu hỏi rất là có lý, rất là khôn ngoan. Tại vì thực tế là nhổ cỏ mà nhổ từng cái chừng nào nhổ mới xong, đúng không? So what happened is that if you have to you pull it out one weed at a time, it takes forever. You never going to beat it, right? You weed it, and the following day, the blow, the wind brings in more seeds, and then now it grows, and you keep on coming back and weed that thing. So never is an unending process. So the question is very smart. Okay, câu hỏi rất là khôn ngoan. Làm sao mà tránh nó được? Nó cứ nhổ từng cái nó mọc, mình nhổ nó mọc chừng nào mới xong bây giờ? Yes. Mô Phật thầy, nhưng mà nói vậy thôi, con người của mình có khi mình có cái nghiệp chướng đó thầy, nó có sẽ tạo ra cái nghiệp mình cho mình phải lãnh cái nghiệp đó, để tí mình có đấu gì cái nghiệp mình không có giải được. Coi như mình có cái nghiệp chướng đó thầy, ta nói này nói nọ, coi như số. Excellent. Okay. Cái nghiệp của mình. Excellent. This is such a beautiful discussion. Cái này cái cô thân hương mới nói, what she just said is so good, because she says, let me repeat and translate for you. She says, whatever you do, you need to resolve your karmas, your karmic retribution, because that's what happens. And exactly illustration, the weeding is exactly the karmic retribution, because they keep on popping up. Okay, nothing you can do about it. Cái nghiệp nó tới mình chịu thôi à. And every time you get angry, you create more seeds to pop up in the future. Mỗi lần quý vị giận, mà quý vị có hành động trong cái sân hận đó, là quý vị tạo thành cái nghiệp mới để trong tương lai nó kiếp nó mọc lên. Thành ra cái việc đầu tiên hết mình làm, mình phải chặn lại, không tạo. So what to do is the first thing you do, you stop creating new karmas. Okay, is that clear? You learn to stop creating new karmas first, and then you start weeding. Cái gì là mình bắt đầu mình nhổ nó ra. Okay? There is a process behind it. Có cái phương pháp đàng hoàng. Thứ nhất là quý vị phải ngừng tạo nghiệp. You have to stop creating karma first of all. Okay? Because what happened is that you're weeding, but you're creating karma is a lot more. Therefore, you are losing, you are engaging in losing battle. Nếu quý vị tạo nghiệp nhiều hơn, quý vị giải nghiệp, thì quý vị đương nhiên quý vị thua cuộc rồi. Đồng ý không? Đồng ý. That's the principle. Tư tưởng con người ta không bao giờ ngừng lại.
Từ coming. She said, but my angry thoughts, they are overwhelming. I said, yes, I know. Không, câu này qua nó lúc này. What she's talking about is very practical. The mind is racing. The Asura's mind is, I'm going to kill you. I'm going to make you pay. I'm going to tear you into pieces. I'm going to start with needling you. And now I'm going to use the bamboo sticks. And now I use some scissors. Okay? And now I'm going to use utility knives. Those ones. Okay? Tại vì mấy cái người Atula họ gớm dễ sợ. Họ khi mà họ giận, mình chọc họ giận rồi họ nói mày đợi với coi, ông đợi với coi. Tôi sẽ cắn ông trước. Xong rồi cắn rồi đã. Xong tôi lấy kim tôi đâm, lấy kim băng tôi đâm, xong tôi kéo tôi cắt, xong tôi lấy cái dao tôi xẻo. Thế cái đó là phải nói chậm đó, còn cái đó là cái tư tưởng nó sinh nó lẹ như vậy. You see, they're creating mind karmas to like hell, okay, like crazy, and they can't stop. Cái người Atula nó dễ sợ như vậy, nó gớm như vậy. That's how ugly they are. Okay? Nhưng điều á, cái đó là cái ý nghiệp. Gỡ cái ý nghiệp nó dễ hơn là cái thân nghiệp. However, it's called mind karmas. To resolve the mind karma is easier than resolving bodily karmas. Cái thân nghiệp nó khó giải, ý nghiệp nó dễ giải hơn. Translate. 所以师父说，从前面讲的就是你要先停止生气，因为你所有的业都是要拔除。那当你开始生气的时候，你就等于是种下更多的种子，以后造更多的业。所以第一步是要先停止生气，再来拔除所有的根源。Any question? Ai thắc mắc gì không? Anyone wants to help Hồng now? Anyone? Có ai muốn giúp? Ai thắc mắc gì? Có ai muốn giúp cô Hồng nữa là không? Mâu Phật thầy, cái gì mà kêu bằng thân nghiệp, cái gì mà kêu bằng ý? Cái thân là mình lấy cái tay mình đánh người ta là cái thân. Mình tát người ta là cái thân. Đấm là cái thân. Ý niệm mình tương tự thôi chứ mình không có làm tới. Ý niệm là tôi sẽ đánh ông cho chết. Nhưng mà nói cái miệng thôi mà không dám làm. Không, cái miệng là bắt đầu. Không, cái miệng là mình nói người ta nghe. She says so differently, body, mouth, and mind. I say, body is that you actually use your body. You use your fist to hit someone. Okay? 他问身口意业，所以身业就是你 Okay? 事实上就如同你拿刀去杀人，你有做这个动作，就是造这个身业。口业呢，就是你骂人家，你威胁人家。意业呢，就是心里面想的，你有这个念头，有要对付人家的念头。Right, Jenny? You tell yourself, I'm going to kill you. 我会对你。I'm going to torture you before I kill you. Slowly. 3 months. I taught you first to death. Cái ý nghiệp nó dễ sợ lắm. Ê, cảnh tới đây này, mình cái go này tới đúng lúc dễ sợ. Nói về Atula, we talk about Asuras. Yes? Okay, so the thing is that if you want to resolve it, you have to understand, you have to stop creating karma. Cái này là cái gì phải hiểu. 所以你想要解决这个问题，你要先停止再造新的业。Okay? Is it clear? Tạo không được tạo nghiệp, tánh tạo nghiệp. And the way that you want to stop creating karma because you realize that you are hurting yourself. Cái lý do mà quý vị ngừng tạo nghiệp là quý vị
hiểu rằng, thấy rằng mình đang tự hại mình. 你要停止 mình mới ngừng lại được. 是因为 You will not stop 你了解 until 说 you 你 realize you're hurting. 每次在这样做，你其实在伤害你自己。 Buddhism is very ugly. Buddhism brings you in touch with your ugliness. Cái Phật giáo này cho quý vị thấy cái xấu xa của quý vị. Okay? 佛教让你看到你自己丑 I 陋 don't 的 know 一 about 面 the。other brands of Buddhism. The brand Buddhism 我 I 不 learned 知 from 道 my 其 master 他 who showed 的 me how ugly I was 佛 all 教 these 呢。 20 years. 我的师父Thầy 在过去的20年都是一直让我看到我哪里丑陋。 Okay, for 20 years he allowed, he showed me how ugly I can be. Ngài cho thầy thấy mình có thể xấu xa đến chừng nào. Là sao vậy? To let go. Mình thấy xấu xa mình mất cỡ, mình mới xả được. 这就是你怎样才可以放下。 Con nghĩ con đúng. 当你看到你自己 con nghĩ con 丑恶的一 con 面， con nghĩ là con cái đấy con nghĩ đó, nếu mà con người ta đi cái con đường đó thì theo con á, con chắc chắn đầu. Tại vì con người ta không có xoay cái hướng thiện, đi cái hướng xấu. She says Đi theo cái Phật á, thì nó sẽ bị một cái sốc là cái Phật nói rất là lương thiện, nhưng con người ngoài xã hội nhất là tồi tệ, nên nó hai cái nhất là. Đúng rồi, chẳng thà tôi ở độc thân hơn tôi cưới chồng làm cái gì. She says, I said, if you think you're right, if you think you're entitled to get angry, then you will never let go of anger because you think it's right. And she says, no, it's not a thing right. I just think how ugly people are, how ugly a person can be, how low a person can get. And that's why I cannot accept. I said, yeah, that's why you are still single. Might as well stay single. Because when you get close to someone, you're going to see the ugliness. Yes or no? Tại khi mà tới gần bất cứ người nào, quý vị sẽ thấy cái xấu xa người ta ngay lập tức. And then she said, I get depressed. The key is that she doesn't realize. Cô nói cái mà cô nói hồi nãy, cái điểm để ý cô nói là con chán đời, phải không? You're hurting yourself. She doesn't realize it. Mình tự hại, con chán đời là con tự hại đấy. Chứ không phải lỗi người ta đâu, con tự chọn chán đời. I point out to her that when she says I get depressed, that's a proof right there. She chooses to get depressed. She's hurting herself. She's choosing to hurt herself. 所以当他说他 And remain angry 到 so 最 that 后 they 他 can 说 hurt 他 herself. mình cứ giữ nuôi cái giận mình để mình 感到很 chán 难 đời. 过，师父说这就是证明说你在伤害你自己， Giận là 因为你还没有看到你自己丑陋的一面，你只看到别人丑陋的一面。 So why do you keep on getting angry? Con thì không có giận, nhưng mà con đọc được cái ý tưởng của con người thôi. Tại con đọc được, con có biết con người ta có những cái đó. Tại Xấu xa nó vậy. sanh ra con như vậy. Yeah, xấu, người ta xấu dễ sợ. Khổ. Yeah. He says very easy to fix it. 他说要很容易可以解决这个问题。 Và khi Ngài đang tất cả một mình đó thì để bà ngoại đạo đã dùng của Ngài ta muốn dẫn vào phần mà xét. Thì Ngài bây giờ khi Ngài sẽ tự bắt Ngài An rồi. Thì chúng mình bắt Ngài An với bà về ngay trong cái phần. Thì cuối cùng thẩm mới giảng thầy giảng mà năm can mình tay lưỡi để ý mình thật nhưng vấn đề thầy giảng đó. Cho nên ông gì cái lỗ tai ông thật như cô hậu hoặc là như chúng ta cỡ nào nó thật cho nên mình cứ giận hoài, mình muốn này muốn kia, cái miệng mình muốn ăn, cái tay mình muốn nghe tốt, rồi cái thân mình muốn ấm này kia. Thì 6 căn mắt tay lưỡi để ý mình luôn luôn nó muốn như vậy mà nó giả nó thật. Thì cái Phật chứng minh Ngài An xong rồi thì cái Phật có chứng minh vô Kim Ba Tân Ngạc biết là hồi 3 tuổi ông thấy sông Hàn, 60 tuổi ông thấy sông Hàn, 30 tuổi thấy sông Hàn. Cái biết nó không thay đổi mà cái thân ông nó già. Thì như thầy nói cái Phật tánh của những bồ đề lịch mình không có già, cái đó mới thật. Không có ngồi, không chết, không có còn điêu như thầy nói. Còn mắt tay lưỡi nghĩ mà nó không thật, mình nghe nói mình chết thôi. Thì cuối cùng
các Phật mình phương biết chọn cho mẹ đang một cái cách để tu để ra khỏi cái cột đó. Mắt thân lưỡi ý thì ví dụ như cô Hồng vậy thì lỗ tai cái ý mình thì nghe mình hưởng thiệt. Thì cuối cùng ngày đến đầu biểu này đang chọn cách quan thế âm tu. Cái quan âm chưa đắc đạo đó thì ngày bán cái lỗ tai này là cái thịt mình này nó không có thật, giống thầy giảng nó vậy. Rồi cái âm thanh ở ngoài đó người ta chửi người ta khen không có thật, nhưng mà nghe cái thử ra nó trơn mình cũng không có, nó luôn luôn nó còn. Thì ngày qua đắc đạo rất nhanh, giờ cái Phật khuyên mình là sao theo cách đó, bảo cái gì mắc nãy giờ tới đó mở cái gì quá. So Master Shinto says, I know you told me, you gave me, you limit everything I say to 4 sentences, but today I can't. I need at least 10 minutes. Okay, and I said stop, but I'm very polite today. Ngày hôm nay thầy rất là lịch sự. He's right. He says he used the Frangama Sutra. It says you so attach all the sound and the sights and your feelings, and that's they're all false. You shouldn't be attached to it. Okay. Đó là trên lý thuyết. Trên lý thuyết là như vậy. But this is what's the reality. 先知是说，是你很执着于你所看到、听到的，所以你没有办法放下。Let me tell you how Buddhism, how Mahayana fixes it. Thầy do cái phương pháp ở bên Phật giáo mình giải quyết cái này. Would you like to hear? Muốn là không? It's not theory. 我跟你们说，大乘佛教如何解决这个问题 ？How do you fix the problem? 我想giải quyết bây giờ. Jenny, how do you fix the problem? 要怎么解决这个问题？是谁在生气？OK。其实它根本就是从空性里头出来的，是谁在生气？生气的对象你是那个生气的人。谁在生气？这个很好的公案。Câu hỏi là bây giờ ngồi quán thì ai người đang giận? Okay. Đó là cái công án của thiền. Who's angry? Who's reciting the Buddha's name? Who's angry? Okay. You should contemplate. Who's really that person who's angry? Okay. 那个念头就不会持久了。我们那个念头一起来，然后就不见了。等一下，再下一个念头又出来。I will tell you how to do the cách như vậy. Number one, okay. Number one. The reason that I hate to use Hồng again. Thầy cho phép thầy mượn cô Hồng cái ví dụ. Tại điểm và riêng cô Hồng ai cũng như vậy. I'm picking Hồng actually applies to all of us, applies to me. Cái đó phải riêng cô không mà thầy cũng như vậy luôn. When I'm get as hot-headed as she is, I'm just as an asura, even worse asura than Hồng is. Okay, I know what she's talking about. Thầy máu Atula này còn nặng hơn là máu của con nữa. Thầy biết khi con nói thầy biết nghe thì đúng rồi tôi cũng như vậy đó. Okay, I know I'm exactly like that. Okay, and there's a way to deal with it. Có một phương pháp. Number one, okay, 我知道这是多难解决的。第一点，你要有这个认知，说你这样子是造更多的业，而且是对自己不好。所有的经文都讲说，嗔念对自己不好。Okay, you cannot win. Mỗi lần giận mình không có cách nào mà hơn được, cách nào mà thắng được. 没有办法赢 So 的， you have to stop. 必须要停止。 Tạo nghiệp trong lúc mình giận. So you realize you are not clear-headed. Therefore, you stop creating karmas while you're angry. Thành mình tránh tạo nghiệp khi mình giận. Mình biết mình giận thì mình tránh tạo nghiệp. Đừng có làm nữa. You don't do anything. You control yourself. You don't walk away. You don't do anything. Không có bỏ đi, không có làm gì hết, không có mắng. You don't yell at them. You don't punch them. You don't walk away. Không có làm gì hết đó. Okay? Đó gọi là không tạo nghiệp. Okay?
không có tạo tư tưởng nữa. You don't create angry thoughts. You don't indulge in angry thoughts. 你不要 That's what you do. 沉溺于 What 这 you're 个 supposed to do. đó là lý thuyết nói như 嗔 vậy. 念，你的嗔念里面，你不做任何 Number 事情。 2. Yes. Are you done? The translation? Yeah. Number 2. Okay. 第二点呢， There are tools in Buddhism to help you get rid of all these things in one shot. 有很多 Bên Phật giáo 佛教 có 有 những 很多 cái 工 pháp 具可以 để mà 有很 nó 多法可以帮助 diệt 你 tất 们， cả những cái chủng tử này cùng một lúc luôn. 可以把这些都一扫而空。 That's what mantras are for. Cái đó là những cái thần 这 chú. 就是咒的用处。 This is why we taught you the hands and eyes. 为什么我们教你手眼？ Because when you practice hands and eyes, you actually are eliminating those seeds. 因为当你在修手眼的时候， khơi cái biển biết gì hết đó. What happens underneath is that you are destroying all 你 these 在 seeds. 消除这些种子。 Trên cái mặt á, quý vị nghe bà lần xí sáng rồi. Okay? It sounds weird. But actually what you're doing is underneath we're erasing, you're killing all these seeds. Just like when you recite the Shrangama mantra, như quý vị tụng chú Đại Bi, 还有念楞严咒 chú là 的 nghiệp 时 là 候 quý，vị đang diệt những cái chủng tử đó. When you recite the Great Compassion mantra, you recite the Shrangama mantra, okay? You are destroying these seeds. That's what you're doing. Chứ con lúc mà con đợi mà nhổ nó lên chậm quá. If you wait for it to pull up the weed, it's too slow. You have to destroy the seeds underneath. Trước khi nó mọc luôn nữa. 慢慢的一根一根 So Mahayana, 把杂草 we 拔起来 have 太慢 the 了， technology, okay, the processes to destroy the seeds before they even. 所以你要先把那个你要把那个种子消灭 Thành。ra cái Phật pháp chúng ta có những cái pháp môn để mà nó diệt chủng tử. 那大乘佛法有这样的法门， Con biết không? Cái thủ nhã nó không phải để mà cái ngồi đó mà tụng lên đó nhiều đâu, mà nó tụng để mà nó diệt cái chủng tử. 42 cái loại chủng tử khác nhau mình diệt hết. There are 42 different kinds of seeds we're destroying every time we 像 practice. 42手眼就是42种不同的种子，我们在消灭。 Hiểu chưa? The Buddha is very compassionate. Đức Phật rất là từ bi. Ngài dạy quý vị biết cái thực tế như vậy để giúp quý vị những cái phương pháp để mà đối trì nó, chứ không phải để nói không, nó khơi. Okay? The Buddha tells you about these problems, and then he continues by helping you, teaching you these different methodologies, different methods to deal with these issues. So far, so good. Is it clear? This is why we're doing all this. Chúng ta bởi vậy cái Phật pháp phải chú trọng những cái cách để mình diệt cái chủng tử này, mình mới thiệt sự thấy được cái không. This is how you get to see, to understand, to attain emptiness. Quý vị muốn không là phải diệt chủng tử, phải có phương pháp để diệt. Chứ không thể nào diệt từng cái, lấy từng cái được. Okay? Mình thấy mình bốc là chuyện thường. When you see one, you pull up the weed. Yes, you're supposed to do that. But at the same time, you also destroy the seeds. Mình vừa nhổ cỏ mà vừa diệt chủng tử cùng một lúc. You do it at the same time. Is it clear? Yes? Mô Phật thầy với mình thì thường cũng biết bên đó nó làm cho con tim cái tâm của một cái pháp một cái từ bi. Nên người ta có nói qua nước mình cũng vậy, mình cũng số được, tha thứ được. Cái từ bi của con chỉ nó thể lộ ra tại vì cái chủng tử sân hận con nó không còn. She says that when you practice, you become more compassionate. I say exactly. And let me explain to you why you become more compassionate. You become more compassionate because your seeds of anger are disappearing. That's why your compassion reveals itself. Tại cái từ bi của con nó có sẵn đó rồi. Một cái chủng tử kia nó che lại thôi. Bây giờ mình diệt chủng tử tự động, từ bi nó trôi rồi. What happened is your compassion, seeds of compassion are there already. And when you destroy these seeds of anger, of greed, okay, then
the compassion comes out naturally. You don't have to do anything. And that's how you become more forgiving. Okay? Cái này là cái kinh cái chú Lăng Nghiêm là không phải là để mà suy luận ra là cái này nó không, cái này không phải là thật. Cái đó là cái lý thuyết thôi. So Dharma Sutra, by the way, is not meant, it has dual purpose. Nó có hai cái dụng thứ nhất là giả nghệ, chứ quý biết cái đó là nó giả, nó không có thật.楞严經是有兩個để cái quan trọng là功cái用chú để diệt cái chủng tử, chứ nói không đủ. So what happened in the Dharma Sutra? It has dual purpose. Number one, to help you realize that the greed, the anger, stupidity is very bad for you. Okay, you don't want it. Number two, then there's the Dharma called the Dharma mantra to uproot 是 it, 很不好的。 to destroy all the 那楞严咒呢？它帮助这些种子出来产生，让你可以消灭它们。 It's not theory. Phật giáo không phải như okay. So for example, if you read only Dharma Sutra, nếu quý vị chỉ tụng cái chú Lăng Nghiêm, cái kinh Lăng Nghiêm không đủ. You have to maintain the Dharma mantra. 所以你如果只是读楞严经的话，你必须也要读楞严咒，念楞严咒。 Okay. Question. Ai thắc mắc hay không? Yes. Thì bắn cái xong bỏ. So she said, you're talking about you, how to deal with you. And what about the person who makes you angry? I said, just shoot him. Giải quyết cho nó xong một lần thôi. 在讲我们自己，那在讲那个让你生气的人怎么办？ Nếu cái gì mà cần tạo nghiệp thì làm một lần thôi, tạo một nghiệp là đủ rồi, right? Yes? Agree, disagree? Ông Thiền gật gù, có lý, bắn một cái. Thế làm gì bây giờ? What else can you do? Người ta làm mình nổi điên tiết, mình làm gì được? If the person keeps on provoking you until you go crazy, what are you going to do? Bả cái chọc mình giận ngoài lúc mình điên tiết, what are you going to do? And by the way, I don't know about you, but I remember that my ex-wife would butt heads with me to the point where I would go like this at her throat. Serious. Women have a way of making you so upset. We poor men. Đừng ông tội nghiệp dễ sợ. Thầy nhớ đời trước mà vợ cũ thầy mà cứ hút đầu với nhau hoài, không có nhường nhau, đến lúc mà thầy nổ khùng để tay bọc để đè, actually cái tay thầy đè nó cổ, cầm cái cổ rồi. Okay, and then my right hand, I still remember pushing against the wall and going like this. And she looked at me. Bả nhiều mà. And I had an epiphany. I said, wow, how ugly I have become. I become an animal. Lúc đó không biết tại sao nữa. Bả nhìn thầy thẳng, nhìn vào mắt thầy. Người như vậy rồi. Okay? Bắt đầu bóp rồi. Bả nhìn vào mắt thầy. She didn't move. Look at me in the eyes. And then đó thầy mới thức tỉnh ra. Mình chỉ là con thú thôi. Bỏ tay chạy, bỏ chạy nữa. Từ đó về sau thầy không dám tới gần bà nữa. Because I knew she would drive me crazy. I ran away and I never dare challenge her again. She won ever since. Từ đó là bà thắng, một lần cả lộn bà thắng, thầy thua. Tại biết mình cách nào mình thắng mà nữa. Because I know I would lose. If you bring to this point, you're but an animal. Tới cái điểm này mình chỉ là con thú thôi. That's it. You're done. You're no longer a human being. She won. She proved it. Đó là bà dạy mình. Yeah. Đừng.
He said, "Can you repeat that?" I said, "I didn't understand." I said, "No, it's no need to understand." Cái chuyện xấu xa bác nhắc lui nhắc tới. I say, "It's nothing nice about it. Why do I need to repeat my own ugliness?" So what to do khi người ta chọc mình điên tiết như vậy? What are you gonna do when they drive you crazy? What are you gonna do? Làm gì? Chị thua. Mình thắng được mình chỉ thua thôi gì đâu. Cho người ta đánh. You cannot win. What are you gonna do? Let them beat you. Nó còn đỡ hơn để bắn cái đó. Much better. You're much better than shooting at them. Because in Buddhism, you owe them, and until you pay up, they will continue to harass you. Cái Phật giáo mình là người ta làm như vậy tại vì cái gì nhờ người ta phải trả cho nó xong đi thì mới hết được. Yes. Take a loss. Yeah, you cannot win. Admit defeat. You thua. Yes. Until you do that, you will not see emptiness. Cái gì cũng làm như được, cái gì cũng thể nó thấy được cái không. And there's also another aspect, có chuyện khác, nó lẹ hơn nữa. Okay? It's even quicker than a mantra. Có một cái còn lẹ hơn cái thần chú nữa. Would you like to know? Much faster than crossing your legs. Nó còn lẹ hơn là xếp bằng nữa. I said, buy a gun? No. Much faster than mantra. Nó còn lẹ hơn thần chú nó con người. Much faster. Là cái gì biết không? What is it? How do you get rid of something you don't want? Mình muốn làm gì bây giờ? Don't need to recite mantra. Không cần cái tụng thần chú. Why do you keep on recite mantra? Ummalang sisang. Can you imagine when you're angry to mình đang giận. How stupid you would be. Sao mà dốt dữ vậy? Xong. Drop it. That's all you have to do. Cái gì chỉ cần xả. Bởi vì khi mà những cái người mà đệ tử Phật, this is what happens when the Buddha's disciples they're meditating. And then the Buddha came and the Buddha said, "Hey, you're holding on something you don't want." Then like on the spot. Do you understand the process now? Quý vị hiểu tại sao mà Đức Phật khi mà các đệ tử Đức Phật đang ngồi thiền, cái Đức Phật tới nói pháp này. Đức Phật nói là nè, cái đồ con đang cầm này, cái con nó chấp trước này, nó không cần tí không tốt cho con. Họ nghe cái họ giác ngộ ra, dễ sợ không? Đâu cần tụng chú đâu. No need. Nghe này cô, thấy khỏe không Thiện? Không tu, không cần lại. You don't cultivate, you don't cross your legs, you don't recite anything, you don't recite Sutra, you don't anything. Chỉ cần xả nó. See how easy it is? Thì dễ chứ sao không? Bỏ thôi. How come you can't do it? Tại sao có gì bỏ không được? Why is it I tell you to drop your mother, you can't drop your mother? Tại sao thầy nghĩ bỏ mẹ mà bỏ mẹ không được? Tại sao vậy? Tại sao vậy? Why is that? You know it's not good for you and yet you still hang on to it. Why? Tại sao vậy? It happens. It happens all the time. Look around you.
Tại sao nó xảy ra như vậy? Tại sao quý vị bỏ không được? Quý rõ ràng là người xuất gia đó, phải bỏ gia đình đi mà không bỏ gia đình được. Tại sao anh? You still owe them, vẫn nợ người ta như thế, bỏ. Cái việc còn nợ cái bỏ không được. If you still owe them, vẫn còn nợ ổng á, thì mình bỏ ổng. Nói gì nói thôi mà mình nợ ổng thì mình phải trả. If you still owe them, you cannot let go. That's why you cannot let go. That's why you need mantra to pay them off. Anh cái vị tụng thần chú để trả cho nó. Mà khi cái vị trả đủ rồi, nói một cái là xả được ngay lập tức, là lúc đó hết nợ. Cái này nó xảy ra chỉ khi nào quý vị không còn nợ mới bỏ được thôi. Còn quý vị nợ người ta là bỏ. If you still owe them, you cannot let go. It's impossible. It's physically impossible. Không cách nào mà bỏ được nếu mình còn nợ người ta. Mình chịu. Hiểu như vậy để mà trả cái nợ chứ đừng có chạy. Đừng có ngồi đó mà lý luận cái nợ này là không, cái người đó là không. You stand there and say this person is empty, this debt is empty, master is empty, his words are empty. Ông thầy chắc chắn là không, lời nói ổng khi là không thôi. Cuối cùng mình ôm mình cứng ngắc. You still hold on to it. Yes. That's why after we recite the mantras, after we do something good, we say, here, it's for you. It's not for me. It's for you. Please take it. Please take it. Thành mình phải hơi hướng. Mình phải trả người ta chứ, đâu có chạy nợ được. Buddhism, you cannot run away from your debt. It's not possible. Không cách nào mà chạy nợ được. In Buddhism, it's not possible to run away from your creditors. Mình nợ người ta mình phải trả, không có cách nào mà trốn được. Yes. You pay them off. Yes. You're getting into the seat. You're creating blessings to pay them back. At the same time, it's many faceted. Thành cái vị tụng cái thần chú, tụng cái tụng nhã là cái vị đang diệt cái chủng tử, đang tạo cái phước để mà trả, rồi hồi hướng cho người ta sau này. Mình tạo phước xong mình trả người ta. You see, you're creating all these blessings and you pay them back. You destroy the seeds, you create blessings to pay them back. Yes, nó lẹ hơn nhiều. That's why it's a lot faster than without. Okay? Question. Is it clear? Yes. Thì mình cho hồi hướng, đừng có tham, cho hồi hướng, đừng có tham. Sau này tôi muốn là tôi làm cái này để tôi trả cái ông kia mà không phải. Mình trả hết, không cần biết. Ai nợ mình trả hết. Chỉ hồi hướng với người ta thôi. Đừng có sợ. Lúc nào tự động người ta phải cái gì cần người ta sẽ được hưởng. Không cần phải tính toán. Thì cái bức phước nó mới lớn. Còn mình nói là tôi phải trả cái ông này, trả cái bà kia, là mình tính toán như vậy cái phước nó ít hơn. Còn cái tụi tiểu thừa, cái tụi mà ngoài đạo nó tính từ người như vậy, cái phước nó không bằng bên mình. Bên mình phước mình nó tính người ta hết phước nó vô lượng vô biên. Còn bên kia nó nhóm ở cái ông này trả ông này trước, trả cái bài này trước. Khi mình tu nhã, mình chỉ tu thôi, mình không cần biết. Tiền phước mình nó lớn vậy sao? Còn tu mình tính toán, mưu toan là nên pháp nó như vậy, biết tu mới ra như vậy. Còn tu để mà luyện ra mà để cho tôi được nổi tiếng, để mà tôi được nhiều đệ tử, tôi được chùa lớn, chùa đẹp, nhiều người thấy giúp này nọ, tiền bạc đầy đủ, xa khổ đều đủ, sung sướng đó, phước nó như tí xíu. Có, người ta thấy được, là ít, nhiều mình cũng thấy được, nhiều cũng được thì thấy được. Okay, anyone else? Phải thắc mắc gì không?
Okay. So you awaken the principle of non-duality because you are not producing any karma, because you are free of the seeds. Quý vị muốn hiểu cái nhất nguyên là quý vị phải trả cái nợ cho nó xong, và vậy đó, what did I say? Okay, doesn't matter. Go ahead. 所以你了解了这个不二，是因为你 awaken to the， 因为你债还尽了 ，and destroy the seeds， 而且消灭了这些种子， diệt những cái chủng tử vô minh của mình. Okay, any questions? And then what happened is that when you destroy all these bad seeds, I repeat for you, nhắc lại cái vị biết, khi cái chủng tử nó xấu nó bị diệt rồi, thì cái còn lại là cái Phật tính của quý vị. What remains is the Buddha nature. 所以当你消除了这些种子以后，最后剩下的就是佛性。So what happened is that in the Western vs.Pureland, that's what you be doing. Thì những cái người mà đi qua theo phương cực lạc, họ ngày họ làm như vậy. Có ngày thì all day long, all night long, they sit there, they reduce the seeds. Họ diệt những cái chủng tử. Okay, they destroy the seeds. 所以在西方极乐世界，你修行一整天都是在做这样的事情。Over here, we have to destroy the seeds and we have to pay them back at the same time. 在这里呢，我们是消除这些业障，但是同时我们也在还我们的债。Yes. Something's wrong with the slides. I'm sorry? The slides. Yeah, something's wrong with the slides. It says enter standby mode in 3 minutes. How's that? No? Okay. I'm going to do it again. How's that? I think it's the projectors. Can you restart, Venerable Shenka? What? I think it's the projector. The projector says enter in standby mode. So okay. Then we have to restart the projector. Fool around with the projector. Yeah. Do you want me to flip the switch? Oh, it's coming. Oh, it's coming back. Yeah, there we go. You better now? Okay. So that's why in Buddhism is nothing attained. And với Phật giáo mà nó không có gì mà quý vị đắc gì hết đó. Because what happened is that all you're doing is cleansing the outside of Buddha nature. Okay. Thành ra bên Phật giáo mình quý vị không có đắc cái Phật quả, mà quý vị chỉ rửa sạch cái bên ngoài của Phật, cái tinh Phật của quý vị thôi. All you do is cleansing yourself. That's all you do. Okay? Is that clear? Okay. Thành ra mới gọi là bên Phật giáo có cái bài thơ. It's a very famous concept. The moon over water. Là cái quan niệm mà trên mặt trăng, trên sông, trên hồ. Okay. And there is a poem that says when the water is placid, the moon appears. Cái thơ nói rằng nếu như cái nước mà nó yên thì mặt trăng nó hiện ra. Okay. When the mind is clear, the Buddha manifests. Khi mà cái tâm nó rộng thì cái Đức Phật sẽ hiện ra. When the mind is born, the offense is sprouted. Một khi mà tâm nó sinh ra
thì mọi cái nghiệp nó sinh sôi. Okay, meaning use the analogy that if you keep your mind as placid as the water surface of the lake, thành ra cái ý nghĩa là nếu như quý vị giữ cái tâm quý vị nó bình yên, nó không có động đậy như cái mặt nước của cái hồ vậy đó, thì cái mặt trăng nó sẽ soi rất là rõ. And you can see the moon very very clearly in all its detail, rất là rõ ràng. Is it clear? It's a reflection, it's at its truest. Cái phản ảnh mặt trăng nó rất là rõ, đầy tất cả chi tiết. Similarly, cũng tương tự như vậy. When your mind is free of thoughts, khi mà cái tâm quý vị nó không còn tư tưởng nữa, then your Buddha nature manifests. Thì lúc đó cái Phật tính quý vị nó sẽ liền ra. Okay. On the other hand, if your mind, if a thought arising, một cách nói ngược lại, nếu như một cái tư tưởng nó khởi lên trong óc của quý vị, là quý vị đang tạo nghiệp. You are creating offense. Quý vị đang tạo ý nghiệp ngay lập tức. Any thought arises, you are creating mind karma. Questions? Okay, and so you should not be attached to the reflection of the moon on the water surface. Quý vị không nên chấp tướng, không nên chấp vào cái phản ảnh của cái mặt trăng. Meaning that everything is just a manifestation of the Buddha nature. Tất cả mọi sự nó chỉ là nó xuất gốc từ cái Phật tánh của quý vị. Okay, and you don't need to be attached to them. That's how you restore the Buddha nature. Quý vị không nên chấp những cái hiện tượng như vậy, thì quý vị sẽ thấy được cái Phật tính của quý vị. Don't get greedy. Do not get angry. Do not act stupidly. That's how you allow your Buddha nature to manifest. Nói cách khác, quý vị đừng có tham, đừng có sân, đừng có si, thì cái Phật tính của quý vị nó sẽ hiện ra, hiển lộ ra, không cần làm. Question. Now you know that all there is to know about Buddhism, all the theory, all the teachings, all the 125 books on the Holy Scriptures, not beyond. They describe you various ways to go about it, but it's not beyond. Yes? Questions? What is not in the book, okay, is the methodology on how to clear your mind. Điều trong sách không giảng cái gì làm sao mà để mà gọt sạch cái tâm của mình. Okay, questions? That's why in Buddhism there's a concept of do not be attached to marks. Bởi Phật giáo nó nói đừng có chấp tướng. Ngoài cái đó, cái bị chấp nó sẽ đổi. Everything you attach to will change, it will die, it will be destroyed. Mọi sự nó sẽ sinh ra, vì chấp bất cứ chỗ nào thì nó sẽ bị diệt. It will change. There's no need to attach to. What is nice today will be ugly in the future. What is right today will be wrong in the future. No two ways about it. Okay? What is meaningful today is meaningless in the future. And vice versa. What's evil today will be good in the future. That's why in Buddhism we don't discriminate. Anh cứ biết như vậy, bớt cái tâm phân biệt đi. Chấp tướng là bớt phân biệt. You don't attach the mark, meaning you discriminate less. Don't distinguish about good and bad. Bớt cái tâm nhị riêng đi. Okay? Đừng bớt nghĩ tốt hay là xấu, lợi là hại. Don't worry about benefit and loss.
Đừng có cầu cái lợi quá, nó chả có ý nghĩa. Okay? Don't worry about fame and humiliation. Đừng có lo, đừng có danh, đừng có sợ nó bị mang tiếng. Okay? It's no need to worry about it. Don't be attached to anything. Đừng có chấp gì hết. And you at peace. Như vậy cái gì tâm nó được bình an. Yes. Yes, because you discriminate too much. That's why you cultivate. The reason you're here is you work so that your mind discriminate less. Okay? You're too busy working, producing merit and virtue instead of discriminating. That's what you do. You open your eye, you say, oh, black and white, good and bad. Okay? Beneficial, unbeneficial. That's what you do all the time. Your mind is engaged in that all the time. So that's why instead of doing that, you create blessings. Okay? Thành quý vị biết không? Tu là không phải là để mình bớt cái tâm phân biệt. Okay? Tới chùa, khi bị tới chùa để bớt cái tâm phân biệt. You come to the temple, the purpose of coming to the temple is to learn the principle and put them to execution. Tới chùa để học cái sự thật, you learn about the truth. Và cách sống trong sự thật, and how to live in the truth. You live in the truth by not discriminating. Đừng có phân biệt. Okay? Bớt cái phân biệt đi. Discriminate less and less and less. That's what you're supposed to be doing. So that's why. But because you discriminate, nhưng để quý vị phân biệt, luôn cái tâm quý vị nó phân biệt. You always are discriminating. Especially the smarter you become, quý vị càng thông minh, càng học nhiều thì càng phân biệt nhiều. Right? The older you are, the more discriminating you become. Càng lớn càng phân biệt lẹ, càng phân biệt giỏi. Phải tên hơn. Okay? Bớt phân biệt. Learn not to be so attached to it. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yeah. Là thầy bây giờ trường giáo học làm sao đây? Thấy được cái Phật tánh hay hơn. Muốn thấy Phật tánh thì bớt tham, bớt sân, bớt si. Đối với con thì bớt sân một tí. Con với cô Hồng là bớt sân một tí, bớt đấu một tí. Cái sân nó phải nó lộ ra, mà sân ở trong là chuyện nó hại tai hại với sự nó đốt mình. Nó làm mình bệnh. You know, when I tell people that the one thing you come to the temple, you learn to control your anger. Okay? Because your anger burns you up. It destroys your ignorance. It's very bad for you. Okay? It poisons you. Nó tạo cái độc tố trong người. Hận thấy được giận nó dễ sợ. It's very scary. The anger, it poisons you literally and burns you up. Cái sân hận đó. You know, I remember I was practicing by myself. Lúc mà thầy nhớ, thầy đang tu một mình, I was very happy. Ngồi thiền sướng như thế. I was so happy meditating. Like Tom, for example. Look at how happy he is when he sleeps or meditates. Ông nào ngồi ngủ sướng dễ sợ. Okay? And then, you know, that happiness when you free of thoughts, cái gì mà không có tư tưởng, người nó sung sướng dễ sợ, người nó nhẹ nhàng, nó không có cái gì nó phiền não, you have no affliction whatsoever. Okay? And then I got upset at someone. Và có một người làm thầy giận. That's when you see all these poisons producing inside your body. Khi mình giận một cái, thấy cái cơ thể mình nó to là độc tố không? I see how my skin became itchy. Khi mà giận một cái, quý vị biết không? Người nó ngứa, trong thì nó nóng, mà da thì nó ngứa, ngồi và cào như vậy. Nó khiếp như vậy. Sao quickly became, từ một cái trạng thái rất là sung sướng, mà khi mình lửa giận nó phừng lên một cái là người nó ngứa không thể tưởng được. I became so itchy. I scratched myself. Nó ngứa là
tại cái độc tố trong người nó sinh cái tâm mình nó sinh độc tố trong người rồi cái công phu nó đẩy ra ngoài thì nó ngứa. What happened? I explained to you why it's itchy. It's itchy because my mind is so angry that it produces toxins inside my body, and my kung fu push it out. That's why it's itchy outside, because the toxins being pushed to the skin surface. Translation. 所以，师父说他有那个分别心，然后 we caught the discrimination part 的分别心 ，and then when she 师父有这个生气的时候，他就想着，他就知道说他的身体开始有这个toxin， 有这个会痒，会觉得很不舒服，会痒。Yes, because my anger, my internal anger produced poison inside my body. 因为那个是有毒性的，它在这个东西其实是在毒你自己的身体，对，你毒自己。Okay, and then my kung fu. With the Sangha with great virtue, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma will to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cùng thính đại đức bằng tình, vì đức Pháp hội gặp nhập tiếp chúng sinh, tình chuyên diệu Pháp luân giao đạo như há liêu sanh thoát tư ly khổ đạc lạc tốt chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Saranto Suchedoye Ulahadi Samyao Samputosye. Namo Tạc Đạc Tha Tô Yà Đa Gia A La Ha Đế